Phi thuyền khổng lồ lơ lửng trên bầu trời trái đất. Đây không phải là một cuộc xâm lược thảm khốc, mà là một cuộc di cư tuyệt vọng. Hành tinh Gowan đã bị hủy diệt không lâu trước đó. 7 chủng tộc người ngoài hành tinh mang theo những mầm sống cuối cùng của nền văn minh đã hạ cánh xuống đây, hy vọng có thể cùng tồn tại với loài người. 6 năm đàm phán không thành, đổi lại là một cuộc chiến tranh lên hành tinh kéo dài. 9 năm chiến tranh không có người chiến thắng, chỉ còn lại một hành tinh đầy thương tích. Cuối cùng hai bên đã sống chung hòa bình, cùng nhau bảo vệ ngôi nhà chung. Thành phố kháng chiến chính là hình ảnh thu nhỏ của thế giới mới này. Thành phố được bảo vệ bởi một mạng lưới phòng thủ nghiêm ngặt, con người và người ngoài hành tinh cùng chung sống tại đây. Bề ngoài sống chung hòa bình, nhưng bên trong lại âm thầm dậy sóng. Và câu chuyện mùa 2 đang diễn ra trên mảnh đất này. Sau khi thành phố kháng chiến bị Cộng hòa trái đất chiếm đóng, Botin với tư cách là quân đội chiếm đóng lúc bấy giờ đã trở thành thị trưởng mới ở đây. Thành phố kháng chiến đón lễ nhậm chức của thị trưởng. Botin đứng trên bục phát biểu bài diễn văn nhậm chức. Ông ta ca ngợi thành phố kháng chiến là một nơi như thiên đường và hứa sau khi nhậm chức sẽ nỗ lực cải thiện đời sống người dân. Trong đó ông còn cảm ơn thống đốc Murdo về sự hỗ trợ tài chính. Chính nhờ sự giúp đỡ của ông ấy mới có được việc xây dựng đường sắt từ tính. Nhưng thống đốc Murdo lại không vui. Ông ta cho rằng lời nói của Botin là tự cho mình thông minh, bề ngoài là đang cảm ơn khoản đầu tư của ông, nhưng thực tế là đang châm biếm, hành vi can thiệp chính trị bằng tài lực của ông. Sau khi thống đốc Murdo rời đi, người máy sinh học Churchill hỏi tại sao Bột Đình Kiệt lại chọc giận tổng đốc Murdo. Bột Đình Kiệt thẳng thắn nói rằng anh ta chỉ tôn trọng những người mình ghét. Đến quán bar, Bột Đình Kiệt tìm thấy Amanda. Anh ta từng là thị trưởng của thành phố kháng chiến. Hiện tại em gái Kenya đã mất tích. Anh ta đã thay em gái quản lý quán bar này. Và Bột Đình Kiệt muốn anh ta làm việc cho mình, nhưng đã bị Amanda từ chối. Mặt khác, trong cơ thể của Theresa có một kết vàng. 9 tháng trước, Diệp Duy Nhĩ đã tìm một cớ để đặt một kết vàng khác vào cơ thể anh ta. Và cặp kết vàng này chính là chìa khóa của một con tàu. Mở ra, anh ta có thể có được vũ khí mạnh mẽ vô tận. Chính vì thế Theresa bị mọi người thèm muốn. Và khi kết vàng được kích hoạt, Theresa đến giờ vẫn chưa có tung tích. Nolan sống lại và đã tìm kiếm suốt 9 tháng, nhưng vẫn không tìm được con gái Theresa. Anh ta theo dõi từng thành viên của tà giáo, cuối cùng tìm thấy một người đàn ông tên là Sái Thước và nhầm anh ta là đại ca, người đã từng ngược đãi Theresa. Sái Thước cố gắng giải thích và nói với Nolan rằng anh ta đã từng gặp người phụ nữ đó, nhưng không phải trong thực tế, mà là trong ảo ảnh. Trong ảo ảnh có một bức tường đá cao, trên đó phủ đầy dấu tay. Theo manh mối này, Nolan đã đến Vịnh Thiên Thần. Anh ta hỏi đao tướng địa phương có thấy. Đao tướng xác nhận đã thấy cô gái này và bảo Nolan cô ấy đang ở trên vách núi. Nolan tìm kiếm dọc đường, nhưng bị một nhóm người vây quanh. Mã Lỗ từ bước xuống xe, hỏi Nolan về tung tích của viên đá thánh Vĩnh Tân Tinh. Thấy Nolan không giao viên ngọc, liền ra lệnh cho thuộc hạ động thủ. Vào lúc ngàn cân treo sợi tóc, một người bí ẩn xông ra cứu Nolan. Hai người có sự ăn ý khó tả, họ liên thủ đánh bại toàn bộ đội Bruce. Mạc Lan mới phát hiện ra người bí ẩn này chính là Ân Thụy Sa. Họ ôm chặt lấy nhau, nỗi nhớ nhung được thể hiện trong im lặng. Hai người ngồi xuống nói chuyện về quá khứ. Thì ra, sự mất tích của Thụy Sa có liên quan đến Cộng hòa Địa cầu. Người của họ muốn lợi dụng Thụy Sa để làm thêm nhiều thí nghiệm, nên đã nhốt cô vào xe vận chuyển đi về phía Tây. Nhưng đoàn xe đã bị địa ngục trùng tấn công. Tất cả đều chết trong cuộc tấn công đó, chỉ có Thụy Sa sống sót. Sau đó cô đến Thiên Sứ Loan gần nhất, sống bằng cách ăn xin, dần dần tích góp tiền mua dao và xe. Nolan kể rằng lúc đó mình bị bắn trúng. Sau đó trong đầu xuất hiện ảo ảnh. Trong ảo ảnh có Sike và một cô gái Eurasian trẻ tuổi. Rồi thấy Thụy Sa ngã xuống. Khi anh tỉnh dậy khỏi ảo ảnh, mọi thứ xung quanh đều biến mất. Nolan nói với cô về kế hoạch của mình, đó là đổi một con tàu lớn hơn, đưa Thụy Sa thẳng đến Nam Cực, đó là thiên đường mà họ hằng mong ước. Nhưng lúc này, Thụy Sa nhìn thấy bóng dáng của một nhóm người. Thái độ của cô lúc này hoàn toàn thay đổi, kiên quyết nói phải quay về kháng tranh thành. Thị trưởng mới nhậm chức đến trung tâm thành phố, tình cờ gặp hai tên tội phạm, tên chúng là Hay và Joseph. Hai người đau đớn nhắc đến cha mình, còn nói rằng cha họ bị thị trưởng và đồng bọn hại chết. Lôi Phu đã phát hiện ra tất cả. Lôi Phu nghe thấy liền tiến lên nói chuyện với thị trưởng và giải thích cha họ đã chết trong một vụ tai nạn hầm mỏ. Bản chất hai đứa trẻ không phải người xấu, chỉ là không cam tâm về cái chết của cha mình. Điều này vẫn không làm thị trưởng nguôi giận. Hải Đặc và Ước Sắc Phu rất nhanh chóng bị đưa đến nhà tù Lý Duy Lợi. Trên đường áp giải, tài xế người máy dừng xe đi vệ sinh. Hai người phát hiện cửa xe giam họ bỗng nhiên mở ra một cách kỳ lạ, như thể mọi thứ đều đã được tính toán trước. Nhưng họ không nghĩ nhiều mà nhân cơ hội tốt này chạy vào rừng và tách nhau để trốn. Nhưng sự xuất hiện của một chiếc đầu lâu khiến Ước Sắc Phu phát hiện điều bất thường. Anh ta hét lên gọi Hải Đặc, bảo cậu ta chạy nhanh lên. Chưa kịp để Hải Đặc phản ứng, trước mắt xuất hiện một con sâu địa ngục. Cuối cùng Hải Đặc đã thiệt mạng tại đây. Họ không biết rằng tất cả đều là âm mưu của Bố Đình Giả. Vì vậy, ngay cả khi đối mặt với sự chất vấn của Amanda, hắn cũng lý sự phủi sạch mọi liên quan đến cái chết của Hải Đặc. Amanda không trách móc thêm, cờ hy vọng Bố Đình Giả có thể tha cho Ước Sắc Phu. Điều này đã được Bố Đình Giả đồng ý, và cuối cùng anh ta đã đồng ý lời mời của Bố Đình Giả, yêu cầu được đảm nhận chức vụ tham mưu trưởng để ngăn chặn vấn đề phản ứng thái quá của Bố Đình Giả. Hai người đã đạt được thỏa thuận hợp tác như vậy, thành phố kháng tranh cũng âm thầm thay đổi và những kẻ ẩn nấp trong bóng tối đang chờ thời cơ hành động. Mặt khác,
Dù Naglan có khuyên can thế nào, không thể lay chuyển suy nghĩ của Ruiser. Bất đắc dĩ, anh chỉ có thể đưa Ruiser trở về thành phố đấu tranh. Tại cổng thành, họ gặp một nhóm cảnh sát. Nolan và Ruiser đã giao nộp vũ khí, nhưng đội trưởng Berlin cho rằng cần phải khám xét người Ruiser. Điều này bị Ruiser từ chối. Hai bên xảy ra tranh cãi, vì vậy Ruiser bị bắt giữ. Berlin giao nhiệm vụ trông coi Ruiser cho Tommy. Anh ta chính là người từng cùng làm việc với Ruiser trong lực lượng thực thi pháp luật. Nolan tìm đến Amanda. Hai người chào hỏi nhau. Ngay lúc đó, bên ngoài vang lên một tiếng nổ lớn. Có người đã gây ra một vụ nổ ở khu chợ. Nolan với tư cách là thẩm phán có nhiều kinh nghiệm nên được Amanda giới thiệu cho Tanger. Sau một loạt điều tra, Nolan phát hiện nguồn gốc vụ nổ là một quả bom tiếng thét. Đây là sản phẩm của ký sinh trùng. Anh đoán vụ nổ này chỉ là một cảnh báo, kẻ đứng sau sẽ còn ra tay nữa. Tờ OMMI tự nguyện muốn phụ trách vụ án này, nhưng bị Amanda từ chối. Amanda cho rằng Nolan làm việc hiệu quả hơn. Điều này khiến lòng tự trọng của Tommy bị tổn thương nặng nề. Anh ta được lệnh quay lại trông coi Ruiser, còn Nolan thì đến mỏ để điều tra vụ án. Ruiser nói với Tommy rằng cô có một bí mật, ngay cả Nolan cũng không dám nói cho anh ta biết. Hứa với Tommy sau khi ra tù sẽ cho anh ta biết tất cả. Kể từ khi cựu thị trưởng Ethel vào tù, Lark đã thay cha quản lý sản nghiệp của gia tộc. Ethel đã kết giao với một số bạn tù. Người cùng ở tù, nói với ông ta người đàn ông tên Ca Lạc Đặc ở xa được gọi là một tín đồ cuồng tín của thần thánh. Anh ta có thể mang vũ khí mạnh mẽ cho Đạt Tháp Khắc. Vì vậy Đạt Tháp Khắc tìm cớ tiếp cận Ca Lạc Đặc và xây dựng mối quan hệ giữa hai người. Đúng lúc Bố Đình Giả đến thăm nhà tù, để có được sự tin tưởng của Bố Đình Giả, Đạt Tháp Khắc lừa Ca Lạc Đặc đi giết Bố Đình Giả, còn mình thì phản bội đồng đội để ra tay cứu giúp. Kế hoạch của anh ta hoàn hảo. Người đồng đội mới quen Ca Lạc Đặc nằm gục trong vũng máu. Bố Đình Giả rất biết ơn hành động của anh ta, nhưng không vì thế mà thả anh ta ra, bởi vì vợ của Đạt Tháp Khắc là Tư Tháp Ma đã sắp đặt tất cả. Cô ta tiếp quản quyền lực vì A Lạc Khắc quá nhu nhược và đã nếm được mùi vị của quyền lực. Cô ta bí mật tìm gặp Bố Đình Giả và chuyển toàn bộ kho nước tăng lực adrenaline cho Bố Đình Giả để đổi lấy việc cô ta mong muốn. Đạt Tháp Khắc tiếp tục bị giam trong tù với lý do Đạt Tháp Khắc có quá nhiều kẻ thù trong thành, sợ anh ta ra ngoài sẽ bị tổn thương. Naglan điều tra vụ án, phát hiện manh mối mới. Bách Lâm tìm thấy nghi phạm trong camera giám sát. Hắn chạy lên xe của Tư Kỳ Ngõa. Điều này chứng minh vụ nổ có liên quan đến Tư Kỳ Ngõa. Naglan vội vàng tìm Tư Kỳ Ngõa, nhưng phát hiện còn một quả bom cuối cùng không biết ở đâu. Thì ra, mục đích của Tư Kỳ Ngõa không phải phá hủy thành kháng tranh, mà là giết mẹ của A Lạc Khắc, Tư Tháp Ma. Lúc này quả bom đang đếm ngược trên xe của cô ta. Naglan và Bách Lâm điên cuồng đuổi theo xe, kéo cô ta ra khỏi xe. Naglan nhanh chóng chui xuống gầm xe, thành công hóa giải nguy hiểm, gỡ được quả bom trong giây phút cuối cùng. 9 tháng trước, Nolan buộc phải giết bạn của Lark, cộng thêm sự bôi nhọ của Ethel, khiến người dân coi anh như chuột chạy qua đường. Giờ đây hành động này đã nâng cao vị thế của anh. Anh đã lấy lại được niềm tin của người dân. Wiggler cũng phải nhìn anh bằng con mắt khác. Theo thỏa thuận, anh đã thải Ruiser. Rafe mời con rể Lark và mẹ anh là Sema đến nhà chơi. Lark và Sema phát hiện Ricci, con gái của Rafe, đã có thai. Rafe đang gọi điện cho Tyler. Tyler đang ở ngoài đường. Cô ấy nghe xong cũng rất xúc động, lẩm bẩm rằng nhất định sẽ là một người bà ngoại tốt. Cảnh này bị Irisa nghe thấy. Cô ấy bị nhóm 1 kiểm soát. Nhóm 1 muốn cô theo dõi và giết Tyler, nhưng Irisa không muốn làm vậy. Cô đã đặt tay mình lên lan can nóng, nhưng nhóm 1 chỉ cần một cái nhìn. Irisa lại một lần nữa rơi vào ảo giác. Khi cô tỉnh lại thì phát hiện mình đã giết chết Tyler vô tội. Mất rồi, cô đành phải đợi trời tối kéo xác vào rừng và chôn Tyler. Mãi đến 7 giờ sáng cô mới về nhà. Lúc này Rafe phát hiện Tyler không về cả đêm, liền cử người đến nhà Nolan báo án. Mọi người nói Tyler là người hiền lành, chưa từng có kẻ thù trong thành phố, nhưng Rafe tin rằng chắc chắn là kẻ thù của mình đã giết. Vì vậy nhóm của Nolan đã hướng sự chú ý đến thị trưởng Kenger, vì trước đây ông ta từng có mâu thuẫn với Rafe. Kenger nói mình vô tội, còn nói Berlin và Ruiser có thể đi xem camera giám sát. Hai người đến phòng giám sát. Bách Lâm trong không gian chật hẹp này bày tỏ lời xin lỗi của mình. Lần trước ở cổng thành đã quá khó khăn với Ruiser. Ruiser không nói gì, chỉ căng thẳng nhìn vào màn hình ghi hình, tìm đến cảnh Potty nghe điện thoại. Cảnh tiếp theo sẽ vạch trần tội ác của Ruiser. Ngay lúc đó Ruiser thấy một người. Anh ta xuất hiện trong phòng giám sát. Đột nhiên tất cả camera giám sát đều bị phá hủy, mọi bằng chứng đều biến thành mây khói. Lark đến nhà tù thăm cha là Ethel. Qua lời nói, Ethel phát hiện người nắm quyền không phải là Lark, mà là vợ Summer. Với sự hiểu biết về vợ mình, ông biết rõ Summer chắc chắn đã nắm quyền lực và lôi kéo tất cả thuộc hạ của ông. Khi Lark trở về nhà, Summer cũng biết được tin này. Bà xúi giục Lark từ bỏ quyền lực trong tay, bởi vì vợ anh là Ricci đã có thai, anh cần thay đổi vị trí của mình, và còn xúi giục anh cùng bà tìm cách ngăn Ethel ra tù. Mặt khác, Nolan trở về nhà, phát hiện Ruiser lại mất tích. Anh lật ra nhật ký của Ruiser, nhưng không hiểu chữ viết trên đó. Trong phòng anh còn phát hiện một đôi găng tay, trên đó còn có vết máu của người Votan, mà Potty chính là người Votan. Bằng chứng chỉ về phía Ruiser. Ruiser không muốn bị tổ chức Ezra kiểm soát nữa, nên cô ấy chọn cách tự sát bằng súng. Nhưng tổ chức Ezra đã dùng sức mạnh của mình hồi sinh Ruiser một lần nữa. Khi Ruiser tỉnh lại, hắn phát hiện bồ đề ngay trước mắt. Hắn ôm bồ đề với sự ăn năn. Hai người trên đường trở về kháng tranh Chư Thành.
gặp được xe của Nolan. Mọi người cùng nhau trở về kháng tranh chi thành. Nolan đắm chìm trong suy nghĩ về điều này. Sự thật là sau khi dùng năng lực hồi sinh Eureka, tất cả những người đã từng bị Eureka giết đều kỳ diệu sống lại. Còn Leo trong nhà tù được Tanger tìm đến nói chuyện. Anh ta hy vọng hai người có thể hòa giải Leo để bảo toàn tính mạng, đã dốc sức giúp Athex giành được tự do. Athex sau khi ra tù trở về nhà, định đoạt lấy lại mọi quyền lực đã bị vợ cướp đoạt. Tanger đến Seattle mua một loạt thiết bị khai thác ở đây là tốt nhất, nhưng không ngờ khi trở về kháng tranh chi thành bị một nhóm người bịt mặt tấn công. Họ đã giết 6 thành viên, còn cướp đi thiết bị quý giá của Cộng hòa Trái đất. Sau đó Tanger tìm đến Nolan, hy vọng anh có thể giúp điều tra vụ việc này. Anh ta nhắc đến một người bịt mặt đeo mặt nạ phương Đông, trên đó còn có sừng hươu phóng đại. Người một kia đeo mặt nạ đỏ, trên đó có trang trí đạn săn như đinh thép, đại diện cho Canada và Mỹ. Dù Nolan liên tục nhấn mạnh linh hồn sa thủ chắc đã cao chạy xa bay, tìm kiếm mù quáng, khi không có manh mối sẽ lãng phí rất nhiều nhiên liệu, nhưng Tanger vẫn kiên quyết bảo anh điều tra. Camera của Berlin đã ghi lại cảnh những kẻ bịt mặt tháo mặt nạ, nhưng ổ cứng không may bị hỏng. Nolan đến bệnh viện để điều tra. Ở đây anh còn gặp Athex. Bên cạnh đặt tháp khác có một người đàn ông nằm. Anh ta đã thiệt mạng trong cuộc tấn công của kẻ bịt mặt. Bác sĩ chỉ vào nạn nhân và nói trên vai anh ta có dấu giày ủng, phía trên là mỏ vàng cổ lạp. Lôi Phu trở thành nghi phạm lớn nhất. Nặc Lan lại đến nhà Lôi Phu, hy vọng có thể lấy được thông tin từ miệng anh ta, nhưng Lôi Phu nói không biết gì cả. Nặc Lan bước cung từng bước, bỗng một khẩu súng chĩa vào đầu anh ta. Người cầm súng là Ước Tác Phu. Nặc Lan thừa lúc hắn không để ý quật ngã hắn và giật lấy khẩu súng, hỏi Ước Tác Phu về tung tích thiết bị khai thác. Chính Ước Tác Phu đã cướp đi của địa cầu Cộng hòa những công cụ khai thác. Máy laser của tộc Ngõa Thản có thể dễ dàng cắt đứt đá cứng, vì vậy địa cầu Cộng hòa đã nhắm đến việc khai thác các tầng quặng cứng, nhưng điều này sẽ dẫn đến sụt lún mặt đất. Hàng trăm thợ mỏ có thể sẽ thiệt mạng. Gia đình của Ước Tác Phu đã chết. Vì điều này, anh ta không muốn thấy thêm người nào phải trải qua số phận như vậy, nên đã tập hợp Lao Nhĩ, Tân Khách và Áo Cách Lôi Địch cùng nhau cướp đoạt hộ tống của địa cầu Cộng hòa. Trong trận chiến, Lao Nhĩ và Tân Khách đã thiệt mạng. Áo Cách Lôi Địch thì ở lại Hy Đức Tư. Thấy Ước Tác Phu sắp bị Nặc Lan bắt đi, Lôi Phu trong lúc nguy cấp đã nhắc đến Y Lợi Sa. Anh ta kể về câu chuyện của mình với Y Lợi Sa lúc đó. Để cứu Y Lợi Sa, anh ta thậm chí đã nổ súng vào lính địa cầu Cộng hòa. Những lời này khiến Nặc Lan im lặng. Anh ta thả Ước Tác Phu ra, nhưng trong máy ảnh của Bách Lâm vẫn còn bằng chứng. Vì vậy anh ta vẫn khuyên Lôi Phu nhanh chóng đưa Joseph đi nơi khác. Ralph nghe lời đi mua vé, nhưng khi về nhà không thấy Joseph đâu. Mọi người thấy Nolan mang về thiết bị khai thác, vô cùng ngạc nhiên, hỏi anh ta tìm thấy ở đâu. Nolan nói dối rằng tìm thấy trong hang động ở thung lũng sói đói, nhưng điều này không thể lừa được Tanger. Những người lính đã chết, trên người họ đều có cùng loại quặng Gibler, khoáng chất. Vì vậy, anh ta bảo Nolan xử lý vụ án cho hoàn hảo. Lúc này, Berlin cuối cùng đã sửa xong ổ cứng máy ảnh. Anh ta đang tập trung điều chỉnh hình ảnh. Phía sau xuất hiện một khẩu súng. Joseph đã đến đây. Hắn đe dọa Berlin giao đoạn video cho hắn, nhưng Berlin có võ nghệ, chưa đợi Joseph kịp phản ứng, đã xoay người phản công. Nhưng Joseph khỏe hơn anh ta. Berlin chỉ có thể giơ tay đầu hàng. Anh ta bị Joseph bắt cóc. Khi các quan chức thực thi pháp luật đến nơi, đã không còn thấy bóng dáng hai người. Vì vậy Nolan theo dấu vết một lần nữa tìm được Joseph. Hắn đang định kết liễu mạng sống của Berlin. Nolan đã ngăn hắn lại. Ralph lập tức xông lên. Anh ta lo lắng kéo Joseph, bảo hắn mau chạy đi. Joseph quay đầu nói với Ralph nhất định phải dẫn dắt quần chúng đứng lên phản kháng. Chưa kịp chạy xa, Ralph lại giơ súng bắn chết Joseph. Sau đó anh ta vô cùng đau buồn, nhưng đây cũng là việc bất đắc dĩ. Sau cái chết của Joseph, Bertinger không tha thứ cho Lôi Phu. Mặc dù Lôi Phu không phải kẻ sát hại anh ta vẫn ra lệnh đuổi Lôi Phu ra khỏi thành phố kháng tranh. Amanda đang tắm ở nhà, bỗng xuất hiện một người đàn ông. Hắn ta túm lấy Amanda từ phía sau và gọi tên Amanda. Điều này khiến cô nhớ lại những trải nghiệm không tốt trước đây. Amanda chống cự quyết liệt. Cô ném gã đàn ông ra ngoài cửa sổ. Ngày hôm sau, cô kể chuyện này cho Nolan. Nolan nói sẽ xử lý chuyện này, nhưng vẫn chưa rõ danh tính của người đàn ông đó, nên hỏi Amanda có giấu giếm gì không. Amanda mới nhắc đến một chuyện năm xưa. Một người đàn ông ở New York đã từng tấn công cô, nhưng cô chưa từng nhìn thấy mặt hắn. Sau đó Amanda đi trên đường, Nolan chặn cô lại. Anh ta đối với Amanda nói những lời thô lỗ không kiêng nể, còn nhắc đến em gái Kenya của cô, nói Kenya hơn Amanda gấp vạn lần. Nhưng anh ta không thích Kenya, nên càng không thể có tình cảm với Amanda. Anh ta tiếp tục dùng lời lẽ sỉ nhục Amanda, đẩy Amanda vào bờ vực sụp đổ. Cô không chịu nổi nên động thủ với Nolan, nhưng Nolan đánh trả. Anh ta còn đe dọa Amanda. Amanda vùng vẫy thoát khỏi sự kìm kẹp, nhưng lại thấy Nolan đang đi cùng Teresa và những người khác. Amanda quay đầu nhìn lại, Nolan thô lỗ lúc nãy đã biến mất. Lúc này cô mới nhận ra những gì vừa trải qua đều là ảo giác. Vì vậy anh ta đã tìm đến chị Bạch Đình, hỏi rằng sau khi uống nước tăng lực adrenaline có xuất hiện bất thường không. Bạch Đình nói rằng những thứ đó đều hợp pháp. Sau đó Amanda lại tìm đến Nolan. Nolan nói với anh ta, hôm qua anh đến nhà Amanda điều tra, nhưng không thấy bất kỳ dấu vết đánh nhau nào. Thứ duy nhất tìm thấy là nước tăng lực.
vỏ chai adrenaline. Anh cho rằng tất cả là do nước tăng lực adrenaline gây ra. Mặt khác, Liv bị đuổi khỏi tổ chức kháng chiến, không rời đi. Anh ta chuyển đến ở nhà con rể Athach và Stamets nhân cơ hội lôi kéo Liv. Anh ta nói rằng Athach đã rời bỏ gia đình này, nhưng Liv, Gracie và con cái của họ mới là người thân trong lòng anh ta. Tối hôm đó, Teresa và Tommy đến nhà Amanda, nhưng điều này không ngăn được ảo giác trong đầu Amanda. Anh ta lại thấy người bí ẩn xuất hiện. Ngay sau đó Teresa và Tommy ngã xuống bất tỉnh. Anh ta hoảng sợ bỏ chạy khỏi hiện trường. Nolan và Bạch Đình đến nhà anh ta. Trên đất có một vũng máu, rõ ràng là do Amanda bắn. Họ bắt đầu tìm kiếm tung tích của Amanda, nhưng phát thanh xong vẫn không có kết quả. Vì vậy họ quyết định tự mình tìm kiếm. Cuối cùng tìm thấy trong quán pub. Amanda đã uống nước tăng lực. Anh ta nằm trên đất sùi bọt mép. Amanda nhanh chóng được đưa đến bệnh viện. Trên đường cấp cứu, Nolan phát hiện anh ta luôn che gáy nên đã kiểm tra. Ngay lúc đó, anh ngạc nhiên phát hiện có thứ gì đó lấp lánh sau cổ Amanda. Anh nhớ ra đã từng thấy thứ này trên người lính miền Tây. Thứ này được gọi là chip cấy ghép ý thức, là một thiết bị cấy ghép quân sự. Nó hòa vào cơ thể và cung cấp năng lượng, nhưng con chip này có khiếm khuyết, chỉ cần sơ sẩy là có thể nguy hiểm đến tính mạng của Amanda. Amanda được đưa vào phòng phẫu thuật, nhưng bác sĩ không có mặt. Nolan và Teresa vội vàng tiến hành phẫu thuật. May mắn là bác sĩ cuối cùng cũng đến kịp. Ca phẫu thuật diễn ra rất thuận lợi. Họ đã lấy được con chip ra. Sau khi tỉnh dậy, Amanda nói chuyện với Nolan. Họ phát hiện sự việc này rất đáng ngờ. Thì ra, đây là âm mưu của Tanger và Ivo. Họ làm vậy để có được ký ức của Amanda. Giờ họ đã đạt được mục đích. Sắp tiến hành bước tiếp theo, Athach lần lượt tìm đến tập đoàn Votan và Rev, cố gắng lôi kéo quan hệ với họ. Hắn nói muốn giành lại vị thế trong gia đình, nhưng thực tế âm mưu của hắn không chỉ có vậy. Hắn còn nhắc đến Cộng hòa Trái Đất, về những gì họ đã làm với Rev. Họ đã cướp đi nhà cửa và mỏ của Rev. Điều này đã gây đồng cảm với Rev. Thấy cuộc nói chuyện có tiến triển, Athach tiếp tục trình bày ý định của mình. Trái Đất, Cộng hòa xuất hiện, khiến cuộc sống của hắn ngày càng tệ. Hắn quyết định mượn vũ khí từ tập đoàn Votan, phát động cuộc nổi dậy chống đối. Hôm đó có một phi thuyền vũ trụ mất kiểm soát. Nó hạ cánh gần thành phố nổi loạn. Bên trong phi thuyền có rất nhiều thứ. Đó là một loại năng lượng sạch không bao giờ cạn kiệt. Bố Đình Kiệt đi thu hồi con tàu đó, còn Nolan thì nói rằng để anh ta cùng tham gia nhiệm vụ có một điều kiện. Đó là mọi việc phải nghe theo sự sắp xếp của anh ta. Bố Đình Kiệt dù miễn cưỡng nhưng cũng đành chấp nhận. Tommy đưa bạn gái của mình, Becklin, cùng tham gia nhiệm vụ. Họ không định đưa âm nhạc ra theo vì anh ta không có quan hệ tốt với Becklin, nhưng Nolan kiên quyết đưa âm nhạc ra theo và tuyên bố Tommy không cần tham gia nhiệm vụ này. Những xích mích trước đây đã làm sâu sắc thêm mâu thuẫn giữa hai người. Anh ta cho rằng Tommy không phải người đáng tin cậy. Tommy tức giận nhìn chiếc xe đi xa. Đúng lúc đó Becklin an ủi anh ta. Cô ấy nói với Tommy, việc này đối với anh chỉ là việc nhỏ, và gần đây Cộng hòa Trái Đất đang tăng cường an ninh biên giới. Cô ấy đề nghị Tommy đi làm sự nghiệp mới. Tommy đồng ý. Nolan và những người khác lái xe đến nơi con tàu hạ cánh. Anh ta và bố Đình Kiệt đi vào tàu. Như trước đây, họ quen thuộc kiểm tra chất lượng không khí bên trong. Họ yên tâm bước vào. Cảnh tượng trước mắt khiến bố Đình Kiệt kinh ngạc đến nỗi ông ta vô ý ngã. Nolan với kinh nghiệm phong phú phát hiện đây là tàu vận chuyển của tộc cổ Lani. Sau đó, họ còn phát hiện một bộ giáp chiến bên trong đã biến mất. Điều này cho thấy có một người cổ Lani đã trốn khỏi tàu. Lúc này bên ngoài tàu vang lên một tiếng thét. Lúc này bên ngoài chỉ còn người sinh hóa sống sót. Những người cổ Lani này được cấu tạo từ năng lượng. Nếu có thể đâm thủng bộ giáp, có lẽ có thể đánh bại được bọn chúng. Ba người quay trở lại xe. Họ tự chế tạo một số vũ khí rồi quay lại tàu. Mọi người hợp sức tiêu diệt người Diony. Thật không may, người máy Churchill đã hy sinh trong trận chiến này. Thành phố kháng chiến nhận được tin vị thánh trước đang hét to trước cửa sòng bạc. Ông khuyên người dân không nên vào đó. Đây là nơi lừa đảo. Đúng lúc đó, Summer và Gracie đi ngang qua phát hiện ra. Summer giới thiệu về vị thánh này. Tên ông ấy là O. Cô ấy bảo Gracie đi chỗ khác, một mình đến nói chuyện với O. Nhưng O không có thiện cảm với người phụ nữ này. Trong mắt ông ta, Summer là người phụ nữ cướp vị trí của chồng. Dù Summer giải thích hiện tại gia tộc do con trai Lắc quản lý, điều này vẫn bị O vạch trần. Ai cũng biết Lắc yếu đuối vô năng nên càng không thể có quyền quản lý. Hai người chia tay trong bất hoa để trả thù O. Summer tập hợp một nhóm phụ nữ của tộc Castate và đầu độc họ, sau đó đổ tội cho O. Tommy nhìn thấy Ira trên đường phố. Cô ấy đang đi về phía trước, không màng đến gì, ngay cả khi gọi tên cũng không có phản ứng gì. Vì vậy Tommy đã theo dõi, tình cờ bắt gặp cảnh Ira giết người. Lại là một nhóm đang điều khiển cô ấy. Sau khi tỉnh táo lại, Ira nhìn thấy Tommy đang cầm súng, nhưng cô ấy hoàn toàn không sợ hãi, bởi vì sau khi chết, y tổ vẫn sẽ hồi sinh anh ta và mọi thứ lại bắt đầu lại từ đầu. Bất đắc dĩ, anh ta chỉ có thể kể bí mật của mình cho Tommy và thừa nhận việc phá hoại trước đây cũng là do anh ta gây ra. Nhưng anh ta không thể tiết lộ bí mật này cho Nolan, bởi vì nếu làm vậy, y tổ trong cơ thể sẽ giết chết Nolan. Ban đầu Tommy không tin lời của Hera, cho đến khi người bị giết sống lại, anh ta mới dần dần chấp nhận sự thật. Nhiều phụ nữ của bộ tộc Castellan đồng loạt chết. Mọi người phát hiện nhiều chất độc trong nhà của O. Vì vậy O bị kết tội. Anh ta bị treo lên cao và tổ chức nghi lễ hành hình trong thành. Thủ phạm thực sự là Summer đứng bên cạnh, thích thú nhìn tất cả, tiện tay ném một hòn đá, khiến O đau đớn tột cùng.
Mặt khác, Canh hoàn thành nhiệm vụ trở về thành phố, nhưng lại khiến Murdo rất thất vọng. Vì anh ta không mang về được hòm thư, cũng không bắt được người Yoni, điều này khiến ông ta không thể giải trình với New York. Canh giải thích rằng nhiệm vụ này rất nguy hiểm, họ đã mất 43 thành viên, nhưng anh ta vẫn bị yêu cầu điều đến khu vực Delgoa, chịu trách nhiệm giải quyết vấn đề lao động của tàu đệm từ phía Bắc. Lúc này Berlin tìm được Tommy. Anh ta nói kế hoạch phát triển biên giới đang được chuẩn bị, đơn xin chuyển công tác của Tommy đang được xử lý gấp, và anh ta còn tìm được nhà ở biên giới. Nhưng cuối cùng Tommy vẫn từ chối Berlin. Anh chọn ở lại thành phố kháng chiến. Sáng hôm đó, người hầu Jelena của bộ tộc Castellan chết một cách bí ẩn. Cô ấy bị giết trong một con hẻm nhỏ. Tên tội phạm đã khoét mắt anh ta, sau đó ném anh ta vào thùng rác. Anh ta vật vã bỏ đến cửa nhà Đạt Tháp Khắc. Lúc đó mới được Đạt Tháp Khắc phát hiện ra Lâm Na từ nhỏ đã hầu hạ cả gia tộc. Vì vậy Đạt Tháp Khắc thề sẽ tìm ra thủ phạm để trả thù cho anh ta. Lúc này Y Lợi Sa lại xuất hiện ảo giác. Trong ảo giác là một người đàn ông tên Thụy Mộc Lỗ. Cô ấy vội vàng vẽ khuôn mặt người đàn ông vào nhật ký. Một người phụ nữ xuất hiện làm gián đoạn cô ấy. Người này chính là Lâm Ấm. Cô ấy nói với Y Lợi Sa rằng Tô Khả đã mất tích. Linh hồn sa thủ nói Tô Khả đã đi chệch khỏi quỹ đạo duy nhất. Cô ấy muốn nhờ Y Lợi Sa cùng tìm kiếm, nhưng đã bị Y Lợi Sa từ chối. Lâm Ấm nhìn thấy trong nhật ký của Y Lợi Sa có vẽ một người đàn ông. Cô ấy nói người này rất giống với người đồng hành Mạc Đề Khải của mình. Tư Tháp Ma đi ngang qua gặp Nặc Lan, nói với Nặc Lan rằng nữ hầu Gia Lâm Na của nhà mình đã không về suốt đêm. Nặc Lan liếc nhìn Y Lợi Sa ở đằng xa, sợ rằng đây là do Y Lợi Sa gây ra, nên an ủi Tư Tháp Ma đừng nghĩ nhiều. Dù sao lần trước nữ hầu bố để nhà Lôi Phu cũng mất tích cả đêm, cuối cùng vẫn bình an trở về. Đạt Tháp Khắc đến gặp Tư Tháp Ma, báo tin Gia Lâm Na đã chết. Tư Tháp Ma nói thẳng việc này phải báo cáo lên chấp pháp quan, nhưng Đạt Tháp Khắc từ chối vì anh ta sẽ bị khiển trách rồi bị đưa trở lại nhà tù Lý Duy Lợi. Mặt khác, A Mạn đã tìm được tổng đốc Mỹ Nhĩ Khả Đa, hy vọng có thể thảo luận về việc Bố Đình Cách được phái đi. Anh ấy cho rằng Bột Đình Giả là một người xuất sắc nên không muốn Mạc Nhĩ Ca Đa đưa nhân tài đi nơi khác, nhưng Mạc Nhĩ Ca Đa lại nói muốn để A Mạn Đa đảm nhận chức thị trưởng. Sự việc của Gia Lâm Na bắt đầu xấu đi. Tối đó Lâm Ấm cũng mất tích, điều này khiến Nặc Lan chú ý. Anh ta bắt đầu điều tra vụ án này. Họ theo lời người mua vé nói đến con hẻm nhỏ tìm Lâm Ấm. Ở đây họ phát hiện dấu vết bị kéo lê và vết máu. Ngoài ra còn có một ống tiêm rỗng rơi trên đất. Qua giám định đây là thuốc gây mê, nó sẽ khiến máu đặc lại, vì vậy là thuốc hoàn hảo cho phẫu thuật vi phẫu. Do đó nghi phạm hướng đến bác sĩ phẫu thuật vi phẫu. Lan Bác Đặc đeo kính đen của Hội Thị Uy, tìm được Gia Vi Nhĩ, yêu cầu mua thuốc nhỏ mắt. Không đợi Lan Bác Đặc phản ứng, Gia Vi Nhĩ đã tự ý tháo kính của anh ta. Giác mạc của Lan Bác Đặc có màu hồng, đây là màu mắt chỉ người tộc Ca Tư Đề mới có. Còn Lan Bác Đặc giải thích đó chỉ là kính áp tròng, nhưng điều này vẫn khiến anh ta bị nghi ngờ. Lan Bác Đặc bảo Gia Vi Nhĩ bảo vệ quyền riêng tư của bệnh nhân, đừng nói chuyện này cho người khác biết. Gia Vi Nhĩ đồng ý, nhưng quay lưng lại liền báo cho Đạt Tháp Khắc. Đạt Tháp Khắc dẫn Lôi Phu đến nhà của Lan Bác Đặc. Ở đây họ bắt được Lan Bác Đặc từ biểu tượng thần hai mặt trên tường. Lôi Phu nhận ra Lan Bác Đặc thích giả dạng thành người ngoại đan, còn Đạt Tháp Khắc chú ý đến đôi mắt của Lan Bác Đặc. Anh ta nói với Đạt Tháp Khắc đây là giác mạc mua từ một bác sĩ lấy từ thi thể. Lúc này một bác sĩ phẫu thuật đang cho Lâm Ấm phẫu thuật cắt giác mạc. Anh ta đã hoàn thành một mắt, đang chuẩn bị phẫu thuật mắt còn lại. Ngay lúc đó, Nolan và những người khác đã tìm thấy anh ta theo manh mối. Teresa vội vã xông lên phía trước để cứu người, nhưng bị bác sĩ phẫu thuật dùng kéo đâm. Nolan để cứu Teresa đành phải nhìn bác sĩ phẫu thuật tẩu thoát, nhưng việc chạy trốn không suôn sẻ. Anh ta vừa chạy vào con hẻm, Atek và Ray cũng tìm được manh mối. Đã đến đây, họ đã chặn bác sĩ phẫu thuật lại. Bác sĩ phẫu thuật bị áp lực buộc phải thú nhận sự thật, nhiều quái vật mặc đồ sẽ trả cho anh ta một số tiền lớn để đổi lấy thi thể của người vô tan thật. Nhưng người vô tan rất giỏi sinh tồn, những thi thể như vậy không dễ có được. Vì vậy, anh ta đã nhắm đến những người vô tan còn sống. Tại nhà bác sĩ phẫu thuật còn có một cô con gái bị bại liệt, và việc Yellow ra tù khiến mọi người đều chọn đến khám bệnh với cô ấy. Công việc của anh ta rất ế ẩm, ngay cả văn phòng cũng mất. Do áp lực cuộc sống, anh ta buộc phải liều lĩnh. Lúc này Teresa bảo Nolan đừng lo cho cô ấy, hãy bắt nghi phạm trước. Vì vậy Nolan đã đến đây bắt giữ tội phạm. Khi anh thấy Teresa đến sau đó, anh ngạc nhiên phát hiện vết thương của Teresa đã lành, chỉ còn lại một đống máu không phải của cô ấy. Lâm Ấm sau đó được đưa đến chỗ Lelo để điều trị, và Morella cũng quyết định rời đi sau khi đã yên tâm. Trước khi rời đi, Indra đã hôn anh, điều này khiến cả hai đều nảy sinh những ảo tưởng kỳ lạ. Anh vẫn quyết định rời đi. Nolan hỏi về vết thương của Indra. Indra buộc phải nói với Nolan. Cô nói nếu tổ chức biết sẽ giết anh, nhưng Nolan không sợ hãi. Anh đã chuẩn bị sẵn sàng đối phó. Thành phố kháng chiến liên tiếp gặp khủng hoảng. Hôm đó thống đốc Murdo gọi điện cho Nolan. Tập đoàn Vo đã giấu một quả bom hạt nhân trong thành phố New York. Quả bom hạt nhân này có sức mạnh khủng khiếp, đủ để phá hủy cả thành phố, và nó sẽ phát nổ sau 12 tiếng nữa. Vì vậy anh nhanh chóng bắt đầu điều tra. Anh và Berlin đến quán bar của Amanda, tìm thấy gián điệp của tập đoàn Vo là Merwes. Bề ngoài hắn là nhân viên quan hệ công chúng ban đêm, thực tế hắn phụ trách liên lạc giữa Paris và các điệp viên ở New York. Hai người bắt giữ hắn với tội danh khủng bố và gián điệp. Bắt giữ hắn, ngay lúc đó Amanda nhận được một cuộc gọi. Đối phương ra lệnh cho Amanda bảo Nolan thả Merwes ra.
bởi vì em gái Kenya của cô ấy đã mất tích từ lâu, đang ở trong tay hắn. Nếu Amanda không làm theo hoặc nói với người khác về chuyện này, Kenya sẽ bị hắn giết để bịt đầu mối. Amanda bất đắc dĩ, chỉ có thể đến văn phòng của thống đốc Murdo hỏi liệu có thật sự có bom hạt nhân không. Sau đó là yêu cầu Murdo xác nhận Mervis có thật sự là gián điệp không. Thấy không thể tìm ra sơ hở, cô ấy lại đề cập tờ giờ A Tấn để lấy cung sẽ không có tác dụng với Mervis. Hắn đề nghị giao ma tư duy tư cho hắn giám sát để hắn có thể thẩm vấn với tư cách là cấp trên. Một loạt hành động khiến Mercado cảm thấy bất thường. Hắn từ chối đơn xin của Amanda. Nolan bắt đầu thẩm vấn ma tư duy tư. Hắn nhắc đến việc ma tư duy tư có 2 đứa con ở Brazil. Mặc dù ma tư duy tư cảm thấy buồn, nhưng điều đó chẳng có tác dụng gì với hắn. Họ định sử dụng thiết bị trích xuất Eagle. Việc này ảnh hưởng đến phe Đạt Tháp Khắc, bởi vì Đạt Tháp Khắc để lôi kéo Lôi Phu đã cho hắn rất nhiều vũ khí để trao đổi, và những vũ khí này đều do ma tư duy tư cung cấp. Một khi ký ức của ma tư duy tư bị trích xuất, hắn sẽ bị đưa vào tù lần nữa. Người bí ẩn lại thúc giục Amanda. Điều này khiến hắn cảm thấy tuyệt vọng, vì vậy cuối cùng hắn vẫn chọn cách nói chuyện này với Nolan. Nolan gắn thiết bị định vị vào điện thoại của Amanda, quyết định nghe lén cuộc gọi của người bí ẩn. Nhưng lúc này hắn còn nhiệm vụ đến Sơn Cốc Ca Bá, vì Thụy Sa chủ động nhận nhiệm vụ này. Hắn lái xe đến Sơn Cốc Ca Bá, nhưng nửa đường xuất hiện ảo ảnh. Hắn vội vàng dừng xe đến một trại gần đó, vô ý dẫm phải bẫy, bị treo lên cao. Một người phụ nữ xuất hiện rút đao định giết hắn. Nhân sát giải thích mình không có ác ý. Trong lúc trò chuyện, hai người phát hiện đều có siêu năng lực giống nhau. Ảo ảnh của nhân sát gọi là Nhất Tập, còn ảo ảnh của người phụ nữ kia gọi là Lôi Á Táp. Hắn xúi giục người phụ nữ rời khỏi Thiên Sứ Loan và từ bỏ gia đình của cô ấy. Mặt khác, Khẩn Ni Á bị giam giữ đã thoát khỏi xiềng xích. Hắn thừa lúc người bí ẩn không để ý đánh ngã hắn, sau đó lấy thiết bị liên lạc trên người hắn để gọi điện cho Amanda. Anh ấy nói với Amanda rằng mình đã trốn thoát, xung quanh chỉ thấy nhà kính và xe cộ. Chưa kịp chạy trốn, kẻ bí ẩn đã tỉnh dậy và bắt anh ấy trở lại. Amanda muốn lập tức đi cứu Kenya, nhưng Nolan nói rằng quả bom hạt nhân ở New York sắp phát nổ, hàng nghìn người sẽ chết trong thảm họa này. Họ không thể để Space thoát. Amanda bề ngoài tỏ vẻ đồng ý, nhưng thực tế đã đánh ngất Nolan. Khi Nolan tỉnh dậy đã bị trói, còn Amanda đến thành phố Thẩm Văn đưa Marspace đi. Trên đường đi, cô biết được Marspace cũng là người đồng cảnh ngộ, con của anh ta ở Brazil cũng bị kẻ bí ẩn dùng làm con tin chiến lược. Vì vậy khi đối mặt với đe dọa của Nolan, anh ta đã không khuất phục. Đúng lúc Marspace có thể trốn thoát, Nolan xuất hiện, nhưng Marspace đã chĩa súng vào Amanda để tạo cơ hội trốn thoát cho mình. Hai bên tranh cãi không ngừng, bất ngờ Tucker xuất hiện và giết chết Marspace. Trước khi chết, anh ta đã tiết lộ sự thật: quả bom hạt nhân sẽ phát nổ ở ga tàu liên hợp New York đường ray số 2. Kế hoạch của kẻ bí ẩn đã bị bại lộ. Kenya lúc này chắc chắn sẽ gặp nguy hiểm. Nolan nhanh trí giả dạng làm Marspace. Amanda đưa anh ta đến chỗ kẻ bí ẩn. Kẻ bí ẩn khăng khăng muốn nhìn mặt Marspace. Nolan bất ngờ nổ súng. Kẻ bí ẩn mặc áo chống đạn nên không chết mà đã trốn thoát. Amanda đầy hy vọng mở cốp xe của kẻ bí ẩn, nhưng không thấy em gái của mình. Trong tuyệt vọng, một bóng người từ từ bước ra từ bóng tối. Kenya và Amanda cuối cùng cũng được đoàn tụ. Trong câu chuyện mùa này, chúng ta đã chứng kiến một sự thay đổi của thành phố đấu tranh khó lường. Thành phố này không chỉ là hình ảnh thu nhỏ của sự chung sống giữa người và người ngoài hành tinh, mà còn là sân khấu của tham vọng đan xen, từ lễ nhậm chức của thị trưởng Bertinger đến sự mất tích và hồi sinh bí ẩn của Freezer, rồi đến cuộc điều tra các vụ án của Nolan và những dàn vặt nội tâm của Amanda. Mỗi nhân vật đều đang tìm kiếm vị trí của mình trong thế giới phức tạp này. Bertinger với tư cách là tân thị trưởng, bề ngoài hứa hẹn cải thiện cuộc sống người dân, nhưng âm thầm lại cùng thống đốc Murdo triển khai cuộc đấu đá quyền lực. Mỗi bước đi của ông ta đều đầy toan tính, thậm chí không tiếc hy sinh sinh mạng người vô tội để đạt được mục đích của mình. Còn Amanda với tư cách cựu thị trưởng, đáng lẽ phải lo cho dân, nhưng nỗi nhớ em gái Kenya quá sâu đậm khiến cô thả từ bỏ việc cứu sống toàn bộ người dân New York. Điều này cho thấy nhân tính phức tạp của cô. Câu chuyện của Erisa còn bí ẩn hơn. Sức mạnh của tổ chức đã khiến cô sống lại, nhưng cũng biến cô thành công cụ bị điều khiển. Mỗi lần ảo giác của cô đều khiến người ta phải suy nghĩ liệu cô ấy có thực sự là nạn nhân hay là một phần của âm mưu lớn hơn. Sự tồn tại của cô không chỉ ảnh hưởng đến Nolan mà còn ảnh hưởng đến số phận của cả thành phố đấu tranh. Nolan với tư cách là người thực thi pháp luật luôn bôn ba trên con đường tìm kiếm sự thật. Mỗi lựa chọn của anh tất cả đều thử thách nhân tính của anh. Sự phản bội của Amanda và tội ác của Teresa cho thấy sự lựa chọn khó khăn của anh giữa công lý và tình thân, tình yêu. Theo diễn biến câu chuyện, khủng hoảng của thành phố kháng chiến dần lộ diện, từ cuộc tấn công của sâu địa ngục đến mối đe dọa hạt nhân. Mỗi sự kiện đều thử thách khả năng tồn tại của thành phố này, và mục đích thực sự của kẻ đứng sau dường như không chỉ đơn thuần là phá hủy thành phố này. Kế hoạch của họ là gì? Âm mưu của Simmer vẫn đang phát triển. Điều đáng chú ý hơn là mục đích cuối cùng của nhóm 1 và họ sẽ ảnh hưởng thế nào đến tương lai. Tất cả đều trở thành những bí ẩn chưa được giải đáp. Số phận của thành phố kháng chiến vẫn còn bỏ ngỏ. Tham vọng của Edgar, sự giằng xé của Amanda, sức mạnh bí ẩn của Erisa và niềm tin kiên định của Nolan đều đang gieo mầm cho câu chuyện tương lai. Bộ phim này không chỉ là một series khoa học viễn tưởng mà còn là một cuộc thảo luận sâu sắc về
nhân tính và quyền lực. Những bức tường xung quanh chỉ ra những khó khăn của thế giới thực. Trong thế giới đầy xung đột và âm mưu này, tương lai của thành phố kháng chiến vẫn còn nhiều điều chưa biết. Có lẽ cuộc kháng chiến thực sự mới chỉ bắt đầu.